Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi gia nhập vào thương đoàn Nguyệt Dạ của thương nhân Julie, đám Long Hạo Thần đã từng bước tiến vào lãnh địa ma tộc. Tuy nhiên, khi đặt chân tới Nạp Lý Khắc hành tinh thì thương đoàn của bọn họ đã bị tập kích bất ngờ. Tại đây, Long Hạo Thần lệnh cho mọi người ẩn giấu thực lực của mình, chưa đến lúc nguy hiểm thì tuyệt đối không được lộ ra thân phận ra ma đoàn. Thế nhưng, số lượng ma tộc tấn công vô cùng lớn, đồng bọn ở thương đoàn Nguyệt Dạ đã bị tiêu diệt gần hết. Lúc này, Nguyệt Dạ và Lệnh Tiêu chỉ có thể ra tay. Nguyệt Dạ lấy một quyển trục thi triển ma pháp cường đại, còn Lệnh Tiêu đứng ở giữa không trung, pháp trượng trong tay giơ cậu, từng luồng sáng đỏ như máu không ngừng từ bảo thạch trên đỉnh trượng bắn ra. Mỗi một luồng huyết quang khi đụng vào cầm ma thì cầm ma lập tức biến thành đoàn ánh sáng đỏ, trong khoảnh khắc liền biến mất. Đúng lúc này, trên không trung vang lên tiếng xé gió đinh tai nhức óc. Lệnh Tiêu bất giác biến sắc, bởi vì thứ đang tiến lại gần nàng và Nguyệt Dạ chính là đại cầm ma cấp 6. 12 con đại cầm ma tu vi cấp 6 đồng thời công kích mui xe, khó trách Lãnh Tiêu biến sắc mặt, nên biết tu vi chân chính của cô chỉ là đỉnh cấp 5 mà thôi. Các ngươi có can đảm dám độc thủ với ta? Lãnh Tiêu gầm lên một tiếng, trên bầu trời vang tiếng bạo chấn kịch liệt, một vòng ánh sáng đỏ máu lấy Lãnh Tiêu làm trung tâm, nháy mắt khuếch tán ra ngoài, thế nhưng đối phương hiển nhiên không có ý định dừng lại. Thi triển ra một kích này khiến Lãnh Tiêu cũng hết sức. Lúc này, đám Long Hạo Thần rốt cuộc xông tới bên cạnh xe. Long Hạo Thần nhìn mọi người bên cạnh, nói: Thải Nhi cùng tôi đi lên, những người khác tự bảo vệ mình. Nói xong, hắn nhú mũi chân, dùng sức bật lên bay hướng mui xe. Khoảnh khắc Diệu Nhật Trảm lấp lánh, Lãnh Tiêu bất giác nhíu mày. Cô rất ghét loại hơi thở thuộc tính quang minh, nhưng cũng mau chóng nhận ra thân phận của Long Hạo Thần. Đứng trên mui xe, Long Hạo Thần hiểu rất rõ vị trí của mình. Hiện tại, việc hắn cần làm không phải giết địch, mà là không để kẻ địch tiến lại gần Nguyệt Dạ để cho cô tranh thủ thời gian hoàn thành ma pháp. Tuy Long Hạo Thần chỉ có cấp 5, nhưng dựa vào thực lực bản thân, cứng rắn kiềm chế sau con đại cầm ma cấp 6. Ở bên cạnh, Thải Nhi thân hình cũng chợt lóe, sau găm ánh kim trong tay nháy mắt đã đâm vào cổ một tên ma tộc định đánh lén. Tuy nhiên, số lượng đám ma tộc chỉ sợ lên tới hàng vạn, sau một hồi chiến đấu, mọi người đã có chút mệt mỏi. Lúc này, Long Hạo Thần đã triệu hoán ra Hạo Nguyệt và bảo nó thi triển hỗn loạn nguyên tố Bắc Ly. Dĩ nhiên, thứ này đối với đám ma tộc có khắc chế. Lãnh Tiêu hơi chấn kinh liếc Hạo Nguyệt, lại nhìn Long Hạo Thần, người thanh niên kia rốt cuộc là ai? Thương đội của tỷ tỷ khi nào thì có nhân vật như vậy? Hắn thật sự chỉ có cấp 5, còn có ma thú ba đầu này rốt cuộc là cái gì? Vì sao từng người nói cho mình cảm giác tim đập nhanh, hơn nữa là đến từ huyết mạch áp chế? Đúng lúc này, phía dưới từng đoàn ánh sáng hỏa hồng bay ra, đem thi thể đại cầm ma thu vào không gian trữ vật. Bị y thu vào không chỉ là đại cầm ma, coi như là thi thể của ma bình thường y cũng thu vào không ít. Nguyệt Dạ luôn yên lặng ngồi trên mui xe, hai mắt cô từ đầu tới cuối chăm chú nhìn quyển trục bay trước mắt, dường như tất cả việc xảy ra bên ngoài đều không liên quan mình. Màu tím đậm đang điên cuồng dâng lên, trên trời Tử Nguyệt cũng càng rõ ràng. Bỗng nhiên lúc này, một tiếng kêu thê lương vang lên không trung. Sau đó, tia chớp từ trên trời giáng xuống, bổ hướng Nguyệt Dạ. Lãnh Tiêu kinh ngạc, thân hình chợt lóe, chắn trước mặt nàng. Pháp trượng tỏa ra một đoàn huyết quang nồng đậm, hóa thành hộ thuẫn ngăn cản ánh sáng vàng. Trong nháy mắt hộ thuẫn của Lãnh Tiêu cứ như vậy vỡ nát, ngay cả người cô cũng dính vài tia điện quang. Toàn thân run rẩy, hai chân cô nhũn ra, suýt ngã ngồi trên mui xe. Trên bầu trời, thân hình màu vàng tựa như gió lốc đáp xuống. Đối phương vậy mà chính là Hoàng Kim Cầm Ma tu vi tuy chưa tới cấp 8 nhưng cũng là đỉnh cấp 7. Đối diện với công kích mà nó đang phóng tới, Long Hạo Thần đột nhiên ngửa đầu phát ra tiếng rồng ngâm. Đây là hắn dựa vào thường ngự thuẫn lực phòng gấp 3, thêm con nguyên tố tinh linh và Hàn Vũ phụ trợ kỹ năng mới miễn cưỡng ngăn cản. Đối diện cường địch, Long Hạo Thần đè ép lực lượng này hoàn toàn lộ ra. Tình huống hiện tại, đám sa ma đoàn bọn họ nếu không cùng hai cô gái kia liều mạng, e rằng chỉ có một kết cục. Đến đây thì cũng hết tập 74 Thần Ấn Vương Tọa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.